Cảm ơn sự hiện diện của các quý vị. Nhớ bấm cho Nguyên cái like, vì cái like của các quý vị nó rất là có giá trị để bảo vệ diễn đàn của chúng ta. Đừng có ngại ngùng nhé. Mấy bác là mỗi lần mà Nguyên quên nhắc là mấy bác quên bấm. Đó, bấm cho Nguyên một cái like thì để chúng ta bảo vệ cái diễn đàn chúng ta tốt hơn. Vì cái diễn đàn chúng ta là cái diễn đàn tự do, nó đa chiều, nó không ở một chiều nào cả. Tức là chúng ta không đứng về đảng phái, nên là nhiều khi dễ bị xích mích, dễ bị đụng chạm, dễ bị tự ái. Đó, có nhiều người dễ tự ái lắm, đụng một cái là nhảy đong đỏng lên à. Nên cái like của các quý vị nó sẽ bảo vệ những cái khiêu khích đó, để cho diễn đàn chúng ta tồn tại lâu bền hơn. Cảm ơn các quý vị rất là nhiều. Thì Tổng thống Zelensky đã nêu lên cái vấn đề thay thế với phía bên Đức là mua hệ thống IRIS của Đức. Thì Mỹ không bán thì tất nhiên là họ ta muốn chọn vũ khí của Mỹ, vì hệ thống Patriot của Mỹ nó bảo vệ tốt hơn, vì cái phạm vi nó bảo vệ đến 150 cây số. Còn hỏa tiễn IRIS là cái phạm vi nó bảo vệ chỉ có 70 cây số thôi. Nhưng mà bây giờ mua hệ thống của Mỹ, Mỹ không bán mà không thể đợi được nữa. Nên là Zelensky đã gửi lời cho phía bên Đức về vấn đề trao đổi buôn bán vũ khí, đặc biệt là hệ thống IRIS của Đức, để thay thế vũ khí đang thiếu hụt đến từ Hoa Kỳ. Thì đây cũng là một cái điều mà chúng ta thấy được là biện pháp A không có thì Ukraine vẫn tìm biện pháp B. Thì đối với Đức thì là một cái hợp đồng béo bở. Bởi vì Đức có thể bán được vũ khí của mình và có thể quảng bá vũ khí của mình. Khi lúc đó vũ khí của Đức, đặc biệt là hệ thống phòng không, không quá được nổi bật và nhiều người không lưu ý đến. Và hiện bây giờ thì Ukraine sẽ không còn lựa chọn nào khác ngoài mua vũ khí của Đức để mà thay thế. Và cái điều đó thì nó cũng giúp đỡ cho Đức một phần có kinh phí. Thứ hai là cũng thể quảng bá được vũ khí của Đức ra nhiều thế giới thấy biết được khả năng phòng thủ của Đức đỉnh cỡ nào. Đây là bản tin liên quan đến Tổng thống Zelensky tìm con đường thay thế cho vũ khí của Hoa Kỳ. Và bây giờ Trung Nguyên chia sẻ cùng cô chú và anh chị em cái sự việc đang nóng bỏng ngày hôm nay nhất, đó là Iran đã triệu hồi Ukraine, triệu hồi lãnh sự quán Ukraine mà lên khiển trách và đe dọa. Lý do nào mà Iran đã làm điều đó? Thì các quý vị biết là cuộc chiến tranh Iran và Do Thái mới vừa lắng động không lâu. Trung Nguyên nói mới vừa được ngừng bắn trong vòng chỉ có 4 ngày duy nhất. Và tình trạng hiện bây giờ cũng còn rất là đang căng thẳng tại Iran. Và có thể cuộc chiến tranh nó sẽ quay trở lại bất ngờ, không ai biết từ giây phút nào. Nhưng mà hành động của Iran gần đây thì rất là hung hăng. Iran đã triệu hồi rất là nhiều lãnh sự quán, chứ không riêng biệt về Ukraine. Nhưng mà phần lớn là triệu hồi những lãnh sự quán cặp biên giới của mình, cho rằng là những quốc gia này cho Do Thái mượn đường bay. Nhưng bữa nay Iran đã triệu hồi lãnh sự quán của Ukraine mà lên khiển trách và cho rằng đe dọa là cái hành động của Ukraine ủng hộ Hoa Kỳ trong cuộc tấn công vừa qua không thể chấp nhận được. Nếu các anh vẫn còn có những giọng điệu, những bài phát biểu như vậy thì đừng trách chúng tôi. Thì các quý vị biết là trong cuộc tấn công của Mỹ vừa qua vào ba trụ sở hạt nhân của Iran, thì có một số lượng quốc gia trên thế giới phản bác, một số lượng ủng hộ. Ukraine là trong số lượng ủng hộ. Mà các quý vị phải hiểu là cái bối cảnh, hoàn cảnh của Ukraine không ủng hộ không được nha. Đừng nói chi là nhiều khi cái cuộc chiến tranh của người ta không phải là cuộc chiến tranh của mình, nhưng mà đối với cái bối cảnh của Ukraine không ủng hộ không được. Bởi vì kẻ thù của Ukraine là Nga đang ủng hộ Iran. Lập trường đầu tiên của Ukraine là phải ủng hộ Mỹ và Do Thái, để chúng ta chứng minh cái sự khác biệt. Thứ hai là phải nịnh Mỹ để năn nỉ Mỹ quay trở lại cái vấn đề cung cấp vũ khí. Thứ ba là để trả thù Iran đã viện trợ vũ khí cho Nga trong những ngày đầu cuộc chiến đến bây giờ. Những loại máy bay không người lái HH-136 của Iran đã tiêu hủy và cướp đi tính mạng bao nhiêu ngàn người dân Ukraine rồi. Nên là cái hành động của Ukraine ủng hộ Mỹ là chuyện rất là bình thường. Nó quá bình thường đấy chứ. Bây giờ kẻ thù tôi thì ủng hộ Iran, thì tất nhiên là tôi phải ủng hộ Mỹ rồi. Tôi phải đối nghịch lại, tôi ủng hộ Mỹ. Thứ hai, tôi phải trả thù ông đã viện trợ cho kẻ thù tôi máy bay không người lái và đã tiêu hủy thiệt hại trên đất nước chúng tôi 3 năm vừa qua như thế nào. Đúng không? Bao nhiêu đó thôi thì là cái vấn đề mà Ukraine ủng hộ Mỹ nói chuyện rất là bình thường. Huống chi Ukraine họ đang cần sự giúp đỡ của Hoa Kỳ. Bây giờ không ủng hộ Mỹ, mai mốt Mỹ lấy cái gì ủng hộ Ukraine đây?
Nó là cái điều mà Ukraine ủng hộ Mỹ là cái chuyện tất nhiên, không còn lựa chọn nào khác. Không còn đường lựa chọn nào khác. Nhưng mà cái điều đó đã dẫn đến Iran lên án, triệu hồi lãnh sự quán lên và đe dọa. Nếu các anh còn có giọng điệu như vậy, đừng trách chúng tôi. Trách cái gì? Các ông có tốt lành gì đâu. Các ông đã bỏ tiền ủng hộ kẻ xâm lược. Và bây giờ Trung Nguyên nói Iran là người đang trả nhân quả. Trồng cây gì thì ăn quả đó. Các ông đã nuôi dưỡng kẻ cướp đi xâm lược người khác, tấn công trên lãnh thổ của một quốc gia vô tội, thì ngày hôm nay ông cũng sẽ bị tấn công. Mà bữa nay lên án nha, lên án lắm. Đặc biệt là Ukraine thì họ lên án một cách gay gắt và có sự đe dọa đến đất nước Ukraine trong tương lai nếu lập trường của Ukraine không có sự thay đổi. Để các vị cũng thấy là Iran bây giờ còn hung hăng lắm. Iran bây giờ còn chưa có một cái động thái hạ nhiệt. Iran bây giờ vẫn còn cà chớn lắm. Còn cà chớn lắm. Chưa có hiểu là lý do tại sao cái hậu quả ngày hôm nay mình nhận được. Chưa hiểu điều đó. Vẫn cho là người ta ghét bỏ mình, mà không hiểu là cái hành vi của mình nó đã dẫn đến những cái sự việc của ngày hôm nay. Thì bây giờ cái vấn đề này nó đang rất là nóng. Rất là nóng. Đây là bản tin liên quan đến Iran triệu hồi lãnh sự quán của Ukraine lên mà khiển trách. Và bây giờ thì Trung Nguyên cập nhật vài bản tin nho nhỏ vui vui cho Ukraine, dành cho tất cả cô chú anh chị em nào yêu mến Ukraine nha. Tin vui đầu tiên cho Ukraine là Ukraine là đánh bật Nga ra khỏi thành phố Kanivka, phát biểu mà đúng là Kanivka, ở khu vực miền Bắc Sumy, một ngôi làng mà Nga đã chiếm đóng được mấy ngày. Thì ngày hôm nay ở miền Bắc Nga đã bại trận. Một cái ngôi làng mình kêu là Avdiivka mà được nhiều người chia sẻ báo chí của Nga trong thời gian gần đây, và Nga tự hào là Nga đã chiếm thắng một ngôi làng ở miền Bắc Sumy. Thì ngày hôm nay chính thức lực lượng của Nga đã phải lùi binh trở về biên giới. Chiếm được vài ngày thì ngày hôm nay phải lùi trở về vị trí cũ. Vị trí cũ. Những ngày vừa qua chiếm được một vài ngôi làng ở tại Sumy thì bây giờ phải quay trở lại vị trí cũ của mình rồi. Chiến tranh là như vậy. Tiến lùi không ngừng. 30 chưa phải là Tết. Chưa biết rõ bên nào thắng bên nào bại. Mới lấy được vài ngôi làng trong mấy ngày trước. Mấy ngày sau quay trở lại biên giới ở vị trí cũ, sau khi nhiều lần tấn công thất bại. Ngoài ra thì tin vui thứ hai đó là Liên minh châu Âu mới vừa ký hợp đồng với Ukraine. Trong cái hợp đồng về vấn đề ngũ cốc thương mại, đa dạng hóa và tự do trao đổi, nó đã giúp đỡ Ukraine có thể tiếp tục buôn bán một cách giảm đi rất là nhiều thuế đến từ hàng hóa cho châu Âu, hay là mua hàng hóa châu Âu một cách dễ dàng hơn, để có thể tiếp tế cái nền kinh tế của đất nước Ukraine vẫn tiếp tục xoay chuyển. Thì đây cũng là một cái hợp đồng mà Ukraine họ đang chờ đợi. Cái hợp đồng này thì hàng hóa nông nghiệp của Ukraine được ưu tiên hàng đầu. Và khi Ukraine mua những cái thực phẩm đến từ châu Âu cũng được ưu tiên hàng đầu, và giảm đi cái thuế quan tối đa, nhiều hàng hóa là không có thuế quan luôn. Ưu tiên hàng đầu để cho Ukraine vẫn tiếp tục tìm cái nguồn thu nhập đến từ nông nghiệp. Thì đây cũng là một bản tin khá vui nho nhỏ cho Ukraine. Bản tin vui cuối cùng trong diễn đàn về tin vui đó là mượn được nợ 1,7 tỷ đến từ Canada. Canada đã cung cấp yểm trợ cho Ukraine, và đây là cái số tiền mà Canada cho mượn, gần 2 tỷ Mỹ Kim, 1,7 tỷ. Và Ukraine không cần trả lại. Mượn mà không cần trả. Trời ơi, sướng quá. Nguyên là khoái gì đó. Nguyên mượn nợ là Nguyên không thích trả. Thích mượn chứ không thích trả đâu. Thì Ukraine không cần trả lại. Và cái số tiền này á, chính là cái tiền của Nga bị đóng băng ở tại Canada. Sẽ lấy tiền lời dần với thời gian để bù lại đúng con số tiền 1,7 tỷ. Có nghĩa là mượn mà không cần phải trả một xu cắt bạc nào hết. Tài sản của Nga ở tại Canada hiện bây giờ bị đóng băng, và lấy cái số tiền lãi của nó ra mỗi năm trả lại cho Canada chừng nào đạt đến con số 1,7 tỷ thì thôi. Nên đối với Nguyên, 1,7 tỷ bỏ vào túi ngon lành canh đào. Tính vào từ năm 2014 tới giờ, cái phương án kiểu đó thì Ukraine cũng nhận được gần 18-19 tỷ trong vấn đề là cho mượn nợ mà không trả tiền.
cho mượn nợ mà không trả tiền. Thì đây là những bản tin vui nho nhỏ về vấn đề Trung Nguyên nói về vấn đề kinh tế phát triển. Ngày hôm nay thì cuộc giao tranh vẫn tiếp diễn ở nhiều khu vực. Cái nơi mà được người ta lưu ý nhất, cái nơi mà Nga đang thổi phồng cuộc chiến thắng của mình nhiều nhất, đó là khu vực Donetsk. Nhưng mà cuộc chiến tranh nó chưa có ngã ngũ, thắng bại chưa ai biết. Giao tranh trên chiến trường 30 chưa phải là Tết. Ngày hôm nay anh lấn sân 5 cây số, ngày mai anh lùi 10 cây số, không ai biết chăng. Nhưng khu vực Donetsk là khu vực đang nóng bỏng, hấp dẫn nhất, sôi động nhất. Lực lượng của Nga trên 100.000 binh sĩ đang ở đó. Và trong những ngày kế tiếp thì Nga sẽ lấn sân sâu hơn với mục tiêu là gì? Chiếm những nơi có đất hiếm của Ukraine. Mục tiêu là như vậy, không giấu giếm gì hết. Mục tiêu của Nga là cướp tài nguyên của Ukraine. Chỗ nào có đất hiếm là chỗ đó đánh. Đánh và cứ đánh. Đánh chừng nào kiếm được mà thôi. Hiện bây giờ Nga đang dồn lực lượng để tấn sâu vào khu vực Donetsk, vì biết rằng sau cái biên giới giao tranh mấy chục cây số là cái vùng đất có giá trị, có tài nguyên, đặc biệt là tài nguyên đất hiếm. Nên là mục tiêu của Nga đã được phơi bày ra ánh sáng là phải chiếm cho được Donetsk bằng bất cứ giá nào, bằng bất cứ sự hy sinh về tính mạng của binh sĩ. Đây là mục tiêu của Nga được phơi bày ra ánh sáng. Và nói về binh sĩ thì chúng ta chia buồn cho những binh sĩ Bắc Hàn đã trở về nước. Một đi không người đưa tiễn, khi người về 7-4 người khiêng. Các quý vị sướng không? Đi thì đi 2 chân, về tới 8 chân lận, về tới 8 chân lận, còn 2 chân kia nằm thôi. Đây là vấn đề của Bắc Hàn. Chúng ta đều biết là Bắc Hàn đã gửi rất là nhiều binh sĩ cho Nga trong thời gian vừa qua, và số lượng binh sĩ của Bắc Hàn thương vong ở tại chiến tranh Ukraine và Nga nhiều vô kể. Và đây cũng là lần đầu tiên binh sĩ của Bắc Hàn tử vong trở về nước. Thì là Kim Jong Un, trời ơi buồn, tổ chức đám tang, phủ cái lá cờ quốc gia, trao huy chương anh hùng cho những người nằm xuống hy sinh vì đồng tiền đô la, chứ không có hy sinh vì cho ai hết. Thì chúng ta đều biết là rất là nhiều binh sĩ của Bắc Hàn gửi mà Nguyên tổng cộng sơ bộ khoảng 50.000. 50.000 bây giờ, 50.000 là những con số mà Nguyên tổng cộng sơ bộ. Tất nhiên là Bắc Hàn không cho là 50.000, Bắc Hàn cho khoảng 30.000 thôi, còn 20.000 còn lại là nhân công làm việc. Nhưng đối với Nguyên khoảng là 50.000, 50.000 binh sĩ, đặc biệt là đang ở cặp biên giới, khu vực Kursk, khu vực Belgorod và những khu vực khác ở gần biên giới của đất nước Nga và Ukraine. Thì cái số lượng này thì các quý vị biết đó, binh sĩ của Bắc Hàn xứ lạ quê người, tiếng Tây, tiếng Nga không biết, mà tiếng Anh cũng không biết luôn. Nên là cái sự phối hợp tác chiến của binh sĩ Bắc Hàn nó rất là khó khăn. Thứ ba là sự kỳ thị, sắc màu trong quân đội nó có, lúc nào cũng có hết. Chính người Nga, chứ Nga họ còn kỳ thị mà, huống chi là một cái người quốc gia khác. Nên là cái vấn đề thương vong của binh sĩ Bắc Hàn nó nhiều là bởi vì nó thiếu kinh nghiệm tác chiến, địa hình nó không quen thuộc, khí hậu không quen thuộc, ngôn từ, ngôn ngữ, phối hợp không quen thuộc. Nó có nhiều vấn đề. Thứ hai nữa là vũ khí không quen thuộc, nó nhiều vấn đề lắm. Nên là cái số thương vong của binh sĩ của Bắc Hàn khá đông. Thống kê cho biết là binh sĩ của Bắc Hàn cơ hội sống sót là chỉ có 30%. 30%. 10 người đi thì 3 người về sống sót, 7 người sẽ nằm ở tại chỗ đó. Nhưng mà Kim Jong Un thì cái điều đó không quan trọng. Vì đối với Kim Jong Un, đây là cái cơ hội mà Kim Jong Un có thể bán người để lấy tiền. Và cái điều mà hiện bây giờ Kim Jong Un cũng muốn huấn luyện tân binh của mình ở trong một cuộc chiến thực tế. Vì Bắc Hàn đâu có chiến tranh thực tế đâu. Nên là đây cũng một cái giai đoạn mà có thể nói là Kim Jong Un sử dụng cuộc chiến tranh Ukraine và Nga là một cái cơ hội diệt binh để mà huấn luyện đào tạo binh sĩ của Bắc Hàn, sau đó trở về nước rồi đào tạo người khác. Nên là cái điều mà hiện bây giờ Kim Jong Un làm những binh sĩ này là cái vật thí nghiệm, một cái vật thí nghiệm, vừa kiếm tiền trao đổi với Nga, vừa được thí nghiệm chuẩn bị cho cuộc chiến tranh Nam Bắc trong tương lai. Vì binh sĩ mà chưa bao giờ tác chiến thực tế thì thực tế các vị cũng giống như là một sinh viên mới vừa ra trường thôi, chẳng biết móc xì gì hết. Thiệt, sinh viên đi học có bằng cấp mà đi vô sở làm các vị cũng biết mà, con gà mờ không biết làm gì luôn.
Thì y hệt thôi. Bây giờ binh sĩ trong quân đội đất nước hòa bình thì cũng giống như là sinh viên mới vừa ra trường, không biết cái gì hết. Mà Nguyên ghét nhất là mới vừa ra trường mà đi xin việc làm á. Xin lỗi tôi không nhận anh là bởi vì anh không có kinh nghiệm. Mà tôi có đi làm bao giờ đâu mà có kinh nghiệm cho nội. Ông phải nhận tôi rồi tôi mới có kinh nghiệm chứ. Ai cũng giống như ông hết thì ai mà nhận những người mới. Cái câu mà các quý vị thường xuyên sẽ bị trả lời khi các quý vị vào trong công ty xin làm việc, đặc biệt là sinh viên mới ra trường, là người ta sẽ nói câu đó: xin lỗi tôi không nhận anh bởi vì anh không có kinh nghiệm. Tôi mới ra trường mà kinh nghiệm ở đâu ra? Các ông phải cho tôi làm việc một thời gian để cho tôi học tập, rồi tôi mới có kinh nghiệm chứ. Nói ngộ lắm. Tự ở trên trời kinh nghiệm nó rớt xuống à. Kinh nghiệm là phải trao chuốt từng trải, mà các ông cho tôi cơ hội đã. Thì hiện bây giờ Bắc Hàn dùng chiến tranh của Ukraine và Nga để huấn luyện đào tạo binh sĩ của Bắc Hàn để chuẩn bị cho cuộc chiến tranh Bắc Nam trong những năm kế tiếp. Đây là bản tin liên quan đến Bắc Hàn ngày hôm nay mà Nguyên muốn chia sẻ cùng cô chú và anh chị em. Kim Jong Un thì chúng ta biết âm mưu thì nhiều. Kim Jong Un âm mưu nhiều lắm, rất là nhiều. Và bây giờ thì cho Nguyên chia sẻ cùng cô chú anh chị em bản tin liên quan đến cuộc tấn công của Ukraine. Thì các quý vị cũng biết là gần đây hai bên tấn công qua tấn công lại, không có bên nào mà nhượng bộ bên nào cả. Bên nào bên nấy cũng là tấn công một cách quyết liệt, quyết đoán. Cái điều mà Nguyên muốn nêu lên ở đây đó là Ukraine hiện bây giờ họ có đủ khả năng tấn công sâu trên lãnh thổ của Nga thường xuyên. Họ tấn công rất là thường xuyên. Thì các quý vị biết là họ có đủ khả năng tấn công sâu. Bữa nay thì họ tấn công đến 1.300 cây số sâu trên lãnh thổ của Nga. Và đây hình như là mỗi ngày bây giờ, mỗi ngày những nơi căn cứ quân sự của Nga ở sâu trên lãnh thổ, mỗi lần Ukraine tấn công đều đạt được những hiệu quả hết. Đạt được những hiệu quả mà phải nói là đáng kể. Từ những căn cứ không quân, những nơi chỉ huy quân đội, những cái nơi chế tạo vũ khí, những cái nơi mà kêu là những nhà khoa học đang nghiên cứu vũ khí vân vân đã bị tiêu hủy hoàn toàn. Và Nga không đỡ được cái gì hết, bởi vì những cái hệ thống phòng thủ của Nga nó đặt ở nơi thủ đô lớn, rồi nó đặt ở những nơi gần biên giới. Còn sâu trong biên giới thì hoàn toàn không có gì hết. Thì các cô chú anh chị em cũng đã thấy rõ được đó, là cái sự việc mà tấn công sâu như vậy đó, nó làm cho Nga tê liệt và thiệt hại nặng nề. Thì đây cũng thêm một lần nữa là 1.300 cây số vào căn cứ không quân của Nga. Đã nhiều thiết bị quân sự của Nga đã bị tiêu hủy hoàn toàn. Ngoài ra thì những cuộc thành công của Ukraine ngày hôm nay đáng kể, đáng nhắc đến, đó là những khu vực mà do Nga quản lý. Đó là khu vực Donetsk và Lugansk, là hai khu vực hiện bây giờ giao tranh khốc liệt, là cái nơi mà lực lượng của quân đội của Nga đông đúc hơn cả 100.000 binh sĩ. Thì Ukraine ngày hôm nay đã dùng máy bay không người lái đã thành công tấn công vào hai trụ sở quan trọng, hai trụ sở logistics, đó là hai trụ sở chỉ huy, hai trụ sở chỉ huy đối tác. Và những nơi trụ sở này có những khuôn mặt chỉ huy cấp cao của Nga đã hoàn toàn được miễn phí vé máy bay đoàn tụ ông bà. Thì đây cũng là một cái điều mà cô chú anh chị em thấy đó. Cái cuộc thành công của Ukraine tấn công không có nhiều giống như Nga, nhưng mà Ukraine tấn công ở đâu là chính xác chỗ đó. Bởi vì Ukraine không có nhiều đạn dược để tấn công một cách bừa bãi. Ukraine phải tạo ra một cái thiệt hại cho Nga, chứ không thể tấn công một cách bừa bãi giống như Nga làm được. Vì cái số lượng hỏa tiễn và máy bay không người lái mà của Ukraine có đó với Nga nó khác biệt quá nhiều. Nên Ukraine họ phải trọng tâm những cái nơi trụ sở làm cho Nga phải tổn thất. Nhưng mà cái điều đó là cái điều khác biệt mà Nguyên thấy trong thời gian vừa qua đó. Cái cuộc tấn công của Nga đó với Ukraine nó khác biệt ở chỗ đó. Nên là Ukraine đánh không nhiều, nhưng đánh đâu đau đó. Đánh là chắc đòn, đánh là chắc cú, đánh đâu là phê đó. Nó quan trọng không nhiều các bạn, nó quan trọng là chất đầy hòa bình nữa hết. Tổng thống Mỹ đã thấy rõ được bản chất và cuộc chiến tranh này, nên ông ta có những cái quan điểm. Ông ta vô cùng bất mãn với Putin. Ông ta không giấu giếm là cái quan điểm của ông ta. Ông ta vô cùng bất mãn với Putin. Ông ta thất vọng, ông ta không vui. Và đặc biệt hơn nữa thì các quý vị biết ông ta đã nói cái gì. Ông ta khẳng định một điều. Ngày hôm nay trên chiếc máy bay Air One, ông ta khẳng định một điều là Putin vẫn còn tiếp tục muốn giết người. Ông ta đã cáo buộc Putin là kẻ sát nhân. Cái này mới là quan trọng. Bây giờ cái giọng điệu của Tổng thống Mỹ dành cho Putin nó không giống như xưa nữa. Nó không còn với một cái giọng điệu ôn hòa, dễ thương nữa. Mà ngày hôm nay khẳng định rằng
Putin vẫn còn muốn giết người. Và khi cái từ ngữ dành cho Putin để chứng minh được là bác Trump, bác không còn kiên nhẫn, bác không còn nhẫn nại, và bác không còn thể nào nhượng bộ Nga giống như ban đầu. Và đây là một cái cơ hội cho Ukraine. Đây cũng là một cái cơ hội để cho thế giới thấy bản chất cuộc chiến tranh này. Và Mỹ cũng sẽ có những động thái thay đổi từ giây phút này. Vì cánh cửa hòa bình nó đã khép kín. Nga đã không tuân thủ bất cứ một đề nghị nào. Và Nga lại có những giọng điệu vô cùng gay gắt trong cái cuộc nói chuyện giữa Tổng thống Trump và Putin vừa qua. Thì chúng ta cùng nhau tìm hiểu cụ thể hơn Mỹ sẽ làm cái gì trong những ngày kế tiếp. Thì đầu tiên nhất, đây là cái cơ hội cho Ukraine, đó là Tổng thống Trump và Zelensky đã có cuộc nói chuyện tuyệt vời. Nguyên phải dùng một câu nói chuyện tuyệt vời. Thì người ta đặt câu hỏi với bác Trump là tôi nghe nói ngài đã nói chuyện với người đồng cấp Ukraine. Vậy hai ngài nói cái gì? Hai ngài nói chuyện gì? Thì Tổng thống Trump nói là chúng ta đã có cuộc nói chuyện tuyệt vời. Đặc biệt là chúng tôi đã nói về chiến lược. Chiến lược. Câu này của bác Trump nó rất là quan trọng. Bác Trump dùng cái chữ là chiến lược. Tất nhiên là chúng tôi cũng nói về vấn đề vũ khí, trong đó có hệ thống phòng không Patriot. Nhưng chủ đề chính của chúng tôi vẫn là chiến lược. Bác Trump không có nêu lên cụ thể, nhưng bác Trump đã nói biết là cái cuộc điện thoại giữa hai nhà lãnh đạo nó đang nói về cái chiến lược để đối phó với Nga. Vì hiện bây giờ Mỹ không còn có cái lý do gì nữa mà hạ giọng, hạ bệ về Putin đã không tuân thủ bất cứ những sự cam kết gì cả. Và bây giờ Mỹ chỉ còn đưa ra một cái chiến lược để đối phó mà thôi. Thì trong cái cuộc nói chuyện ở trên F1 cho báo chí biết là chiến lược của Ukraine. Thì chiến lược Ukraine nó là như thế nào? Chiến lược trong tương lai của Hoa Kỳ ra sao? Khi lúc đó thì gần đây người ta có những tin đồn. Tin đồn này nó xuất phát từ cái sự quyết định do chính quyền Trump trong những cái nỗ lực là đưa đất nước Mỹ trên hết và ưu tiên an ninh của đất nước Mỹ. Thì gần đây đó, có lỗi cùng cô chú anh chị em, gần đây thì các quý vị cũng biết đó, là cái cuộc nói chuyện giữa Tổng thống Trump và Putin nó đã không được tốt đẹp. Thì người ta nghĩ ngay lập tức là Mỹ sẽ đưa ra cái lệnh trừng phạt cho Nga và Mỹ sẽ quay trở lại yểm trợ cho Ukraine. Đó là cái điều mà ai cũng mong đợi, trong đó có Nguyên. Nhưng đáng tiếc thay á, thì cuộc nói chuyện bế tắc giữa Mỹ và Nga nhưng chưa thấy động thái của Hoa Kỳ. Đặc biệt là người ta còn tung ra một cái tin đồn là Mỹ còn đang ngăn chặn sự yểm trợ vũ khí cho Ukraine. Trong đó đây trong Nguyên nói khẳng định đây là cái lô hàng đến từ chính quyền cũ, là chính quyền Joe Biden. Chính quyền cũ thì coi là Mỹ còn ngăn chặn cái đạo lực thời Tổng thống Joe yểm trợ cho Ukraine. Cái điều đó thì làm người ta rất là phân vân và không hiểu. Người ta nói ủa chuyện gì xảy ra vậy? Đúng ra bây giờ ông Putin và ông Trump hay ông cãi lộn, ông phải giúp đỡ Ukraine. Sao ông còn ngăn chặn cái đạo lực? Làm cho một cái bầu không khí khá là hoang mang và lo lắng. Thì ngày hôm nay á, bà Thủ tướng Italy là bà Meloni hiện bây giờ bà đang ở Hoa Kỳ để mà nói chuyện với bác Trump trong vấn đề mà thuế quan của hai quốc gia giữa Ý và Mỹ. Thì bà Meloni bà khẳng định một điều là chuyện đó không có. Tôi lấy tư cách là một thủ tướng của Italy đại diện cho Liên minh châu Âu, chúng tôi khẳng định là tôi đã nói chuyện với Tổng thống Hoa Kỳ Trump. Ông ta không có ngăn chặn cái gói trợ cấp của Ukraine. Cái điều đó tôi lấy tư cách tôi ra khẳng định. Thì có nghĩa là sự việc của Mỹ bắt đầu có giọng thái thay đổi. Mỹ đã bắt đầu thấy rõ được là bây giờ mình phải đưa ra một cái chiến lược khác. Trong thời gian vừa qua, Mỹ không yểm trợ cho Ukraine là muốn hài lòng Nga để ép Nga trong cái bàn đàm phán dễ dàng hơn. Nhưng bây giờ thấy cái thiện chí của Nga không có, thì không có lý do gì mà không quay trở lại cái gói trợ cấp mà không yểm trợ cho Ukraine hết. Nên ngày hôm nay thì một đầu tiên nhất là chúng ta được khẳng định qua bài phát biểu của bà Thủ tướng Italy rằng Mỹ không có cái động thái ngăn chặn sự yểm trợ cho Ukraine gì hết. Đây là một cái bản tin trấn an và một bản tin quan trọng để cho các quý vị thấy rõ được là trong những ngày kế tiếp thì hành động đối phó với Nga nó sẽ cứng rắn hơn, nó sẽ mãnh liệt hơn. Đặc biệt là Liên minh châu Âu và NATO sẽ có một cái sự việc đoàn kết hơn. Đặc biệt là Mỹ cũng sẽ gánh vác một cái vai trò quan trọng hơn.
Để cho các quý vị biết là động thái nó sẽ có sự thay đổi và cái sự cứng rắn đối phó với Nga nó sẽ nhiều hơn. Thì sau khi mọi sự việc đều biết rõ là Putin không muốn đàm phán hòa bình, thì đây là một cái cơ hội rất là lớn cho những quốc gia châu Âu thuyết phục Tổng thống Trump liên minh để đối phó với Nga. Thì các quý vị biết là Tổng thống Pháp ngay lập tức điện đàm với bác Trump, rồi ông Starmer, Thủ tướng Anh Quốc, điện đàm với bác Trump, ông Thủ tướng của Đức, Thủ tướng Tây Ban Nha, Thủ tướng Đan Mạch, nói chung là hàng loạt những nhà lãnh đạo điện đàm với bác Trump ngay lập tức. Sau khi cuộc nói chuyện giữa Putin và bác Trump đổ vỡ, hai bên đã không có thể có một cái điểm tương đồng để giải quyết hòa bình, thì ngay lập tức là một cái cơ hội vàng cho Liên minh châu Âu để có thể thúc đẩy bác Trump trong một cái phạm vi đối phó với Nga. Thì trong cái cơ hội này, dẫn đầu là ông Starmer và Tổng thống Macron đã kêu gọi liên minh tự nguyện sẽ có một buổi họp khẩn cấp vào ngày 10 Tây Kỳ. Nó sẽ diễn biến ra trong cái buổi họp và mời Tổng thống Mỹ tham dự với một cái vai trò là đối phó với Nga như thế nào. Thì các cô chú anh chị em cũng biết á, cái tổ chức liên minh tự nguyện đây là cái tổ chức gì? Do 3 quốc gia lớn ở tại châu Âu thành lập: Pháp, Anh Quốc và Đức. Và 3 quốc gia này đưa ra một cái kế hoạch, đó là gửi binh sĩ bảo vệ một vùng đất của Ukraine. Cái kế hoạch này đã gặp nhiều sự rào cản, nhiều sự trắc trở và đã bị Mỹ không ủng hộ. Quá khứ Mỹ không ủng hộ. Nhưng bây giờ Mỹ có thể khác. Với cái ngày hôm nay, Mỹ có thể khác. Mỹ có thể quay trở lại viện trợ cho Ukraine hay bán vũ khí cho Ukraine. Mỹ cũng có thể chấp thuận về cái kế hoạch của 3 quốc gia lớn tại châu Âu là gửi binh sĩ NATO, gửi binh sĩ lực lượng NATO giữ hòa bình ở những khu vực quan trọng, chủ chốt. Đặc biệt là chúng ta phải hiểu rằng là Mỹ có một cái hợp đồng 500 tỷ với Ukraine. Những nơi tài nguyên của Mỹ ký với Ukraine cũng cần sự bảo vệ. Những công trình của Mỹ sắp sửa xây dựng tại Ukraine cũng cần phải bảo vệ. Nên ngày 10 Tây sắp tới đây, tháng 7 đây, sẽ là những tin rất là xấu cho Putin trong những ngày kế tiếp. Rất là xấu. Rất là xấu. Bác Trump bác nói mà, Putin không muốn hòa bình, ông ta muốn giết người. Thì chúng ta phải có động thái khác. Chúng ta sẽ có động thái khác. Thì cái động thái của Hoa Kỳ sẽ đến đâu? Hiện bây giờ thì bác Trump bác đang vui. Vui là bởi vì cái đạo lực MAGA của bác được thông qua tại Hạ viện và Thượng viện. Cái kế hoạch để xây dựng đất nước Mỹ vĩ đại trở lại là một cái món quà mà bác nói là món quà lớn nhất cho đất nước Hoa Kỳ. Thì trong cái trạng thái vui mừng, bác sẽ chia sẻ những niềm vui đó cho Ukraine. Và tất nhiên là hiện bây giờ thì cái kịch bản nhìn thấy rõ được chiến tranh ngày hôm nay nó sẽ có sự thay đổi. Nên là nguyên tin là kỳ tích nó sẽ xuất hiện trong những ngày kế tiếp. Những cái tin bất ngờ vui cho Ukraine nó sẽ đổ về. Đặc biệt là hệ thống Patriot. Các quý vị cũng biết là nước Đức hiện bây giờ đang nỗ lực tối đa mua hệ thống Patriot gửi cho Ukraine. Đức không giấu giếm với cái điều mà muốn đang có. Đức còn đang kêu gọi tất cả ai có dư hệ thống Patriot bán tôi mua hết, cũ mới gì mua hết. Và tôi mua không phải để chúng tôi sử dụng mà gửi cho Ukraine. Và nếu mà được thì Mỹ bán hay là cho chúng tôi hoan nghênh. Thì bác Trump ngày hôm nay thì bác cũng có gợi ý là vấn đề hệ thống Patriot có thể gửi đến cho Ukraine trong những ngày kế tiếp. Bao nhiêu đây thôi thì động thái của Mỹ cũng đã có sự thay đổi. Nhưng mà cái gì cũng vậy, chúng ta đừng có quá vội tin. Cái gì cũng chờ đợi cái kết quả. Hiện bây giờ chỉ là một cái dấu hiệu cho thấy là chính quyền Mỹ đã có trắng với Nga, nhưng chưa thấy thực tế. Nguyên thì đang chờ trong tuần này cái lệnh trừng phạt đến từ ông thượng nghị sĩ Cindy Graham. Nguyên chờ đợi cái buổi họp ngày 10 Tây sắp tới đây, Liên minh châu Âu đưa ra cái quyết định cuối cùng. Nguyên chờ đợi cái gói trợ cấp của Hoa Kỳ để ngăn chặn cái đà tiến của Nga trên chiến trường. Cái điều đó mới là quan trọng. Khi lúc đó thì ngày hôm nay Tổng thống Zelensky đã gửi thông điệp cho thế giới biết cuộc tấn công của Nga vào lãnh thổ Ukraine càng ngày càng nhiều. Số lượng mà hỏa tiễn, máy bay không người lái mà Nga sử dụng so sánh với những tháng vừa qua thì trong một tuần Nga sử dụng hơn 1.000
cái máy bay không người lái thêm so với trước đây. Và đặc biệt là ngày hôm nay cũng vậy, thủ đô Kiev đã hứng chịu những loại hỏa tiễn máy bay không người lái của Nga đã lao vào nhiều tỉnh thành của Ukraine. Và cái điều này thường xuyên thì Nga tấn công rất là nhiều. Quy mô của Nga tấn công bây giờ là một ngày ít nhất là gần cả 500 máy bay không người lái, kèm thêm hỏa tiễn. Để thấy được là Nga còn đang nỗ lực tối đa. Nga đang lợi dụng cái thời cơ mà Mỹ và châu Âu chưa chuẩn bị sẵn sàng yểm trợ cho Ukraine, thì Nga lại lợi dụng cái thời cơ đó để mà tạo ra cái tổn thất nặng nề cho Ukraine nhiều hơn. Phần lớn là Trung Yên nói là tổn thất về nhân sự. Ít có khi nào mà Nga tấn công trúng vào cái nơi trụ sở của quân đội hay là của chính phủ. Nga phần lớn là nhắm vào những nơi nhân sự, những nơi người dân thường ở. Nó dễ dàng cho Nga hơn, đạt được dễ mục tiêu hơn. Nên là gần đây thì người dân Ukraine sống trong sự sợ hãi. Tiếng còi vang lên hình như là 24 tiếng đồng hồ không ngừng ở tại Kiev, đặc biệt là ngày hôm nay. Nhưng mà có qua thì phải có lại, đúng không? Anh tấn công tôi thì chúng tôi cũng biết đáp trả. Ukraine đâu có hiền gì. Khả năng quân đội của Ukraine ngày hôm nay thì các quý vị biết là Ukraine không phải là một quốc gia yếu kém. Ukraine có đủ khả năng làm thiệt hại cho Nga khá là nặng nề sâu trên lãnh thổ. Ngày hôm nay thì Ukraine đã thừa nhận một điều nữa, là chúng tôi đã tấn công vào ngay căn cứ không quân của kẻ thù, một căn cứ không quân huấn luyện đào tạo binh sĩ. Mục tiêu của chúng tôi đã đạt được. Thứ nhất là chúng tôi đã tiêu hủy được cái kho giữ bom của kẻ thù ngay căn cứ không quân. Và chúng tôi đã loại trừ một số lượng máy bay, trong đó nó có Su-34, Su-35S, Su-30SM và một chiếc máy bay huấn luyện. Theo những gì mà Ukraine công bố với những hình ảnh cụ thể, lửa ngút trời và căn cứ không quân đã bị thiệt hại nghiêm trọng, thì ít nhất là 4 chiếc phi cơ của Nga đã bị thiệt hại. Và một cái kho bom đạn của Nga đã bị nổ. Thì các quý vị biết là cái kho bom đạn mà nó nổ thì cái hậu quả nó như thế nào. Thì các cô chú anh chị em cũng biết là cái số lượng mà Ukraine tấn công trên lãnh thổ của Nga nó không có nhiều, đúng không? Nhưng mà các quý vị có nghe thường xuyên không? Cỡ này là căn cứ không quân của Nga bị thiệt hại không ngừng. Cách đây vài ngày trước cũng có vài chiếc máy bay, trước kia là 30 chiếc. Và gần đây cái sự thường xuyên căn cứ không quân của Nga sâu trên lãnh thổ dễ dàng bị tấn công như ăn cơm bữa. Thì bởi vì đơn giản thôi, đất nước Nga là một cái quốc gia lớn, Nga không có đủ hệ thống phòng không để bảo vệ hết đất nước. Và đặc biệt là chiến tranh nó đã kéo dài hơn 3 năm. Và cái sự hao mòn vũ khí của Nga nó cũng giống như Ukraine. Nên là bây giờ hậu cần của Nga dễ dàng bị thiệt hại. Ngày hôm nay lại thêm một sự thiệt hại nghiêm trọng cho Nga nữa. Để thấy rõ được là cái gì nó cũng vậy hết. Chiến tranh mà, anh đánh người ta chảy máu thì anh cũng phải bị thương. Anh cũng sẽ bị thương chứ không thể nào không bị thương được. Anh đánh người ta sức đầu mẻ chán, nhưng anh cũng phải bị chày da chóc vảy. Chày da chóc vảy đó. Nên ở đây cũng biết là cái sự chày da chóc vảy của Nga thêm một lần nữa. Thì Trung Nguyên nói nha, hiện bây giờ nếu mà chúng ta nhìn lại cái phía cạnh máy bay của Nga đó, đặc biệt là trong vòng vài tháng gần đây đó, thì cái số lượng máy bay của Nga, đặc biệt là máy bay thả bom chiến đấu mà kêu là One Tucker đó, Nga mất gần 50%. Các người phải hình dung là một cái quốc gia mà bị một cái quốc gia nhỏ bé hơn mình, trong vòng 1 tháng mấy 2 tháng họ đã tiêu hủy 50% One Tucker của mình. Thì các người thấy đất nước đó nó còn là một quốc cường mạnh không? Bây giờ Nguyên thống kê sơ bộ thôi đó nha, tính từ những mấy tháng gần đây đó, thì Nguyên nghĩ là khoảng 50%. Tại bữa trước đợt tấn công lớn là 34% rồi. Những ngày gần đây thì hình như là 2-3 ngày là một căn cứ không quân của Nga, máy bay Tu-160, Su-34 rồi vân vân, thường xuyên Tu-95 thường xuyên bị tấn công. Thì đây cũng đã thấy rõ được là Nga đang yếu kém dần với thời gian. Nhưng Nga vẫn ngoan cố. Nga vẫn ngoan cố. Thì lý do mà Nga ngoan cố thì cho rằng là do thủ phạm là của Trung Cộng. Thủ phạm là do Trung Cộng. Lý do mà ai bây giờ cũng khẳng định cái điều đó hết là bởi vì có sự giúp đỡ của giúp đỡ của Trung Cộng. Bởi vì Trung Cộng không muốn Nga bại trận ở tại Ukraine. Vì Trung Cộng sợ là nếu mà Nga bại trận rồi thì Mỹ sẽ dồn lực lượng ở Á Châu
và âm mưu của Trung Cộng để nuốt trọn Biển Đông hay Đài Loan không thực thi được. Nên là về cái chiến lược quân sự, Trung Cộng phải nuôi dưỡng Nga để cho Nga trở thành một cái nơi giam chân lực lượng NATO, giam chân quân đội của Hoa Kỳ, làm cho Mỹ phải chi phối. Nếu mà không đủ thì càng tìm ra cái biện pháp ở Trung Đông để cho Mỹ phải bị kẹt ở Trung Đông. Thí dụ bây giờ đi, lực lượng của Mỹ ở Trung Đông là gần cả 100.000, 4 hàng không mẫu hạm của Mỹ phải kẹt ở đó. Biết bao nhiêu khí tài quân sự của Mỹ, phi cơ máy bay hàng đầu của Mỹ phải kẹt ở đó. Và người ta cáo buộc là Trung Cộng bởi vì sợ Hoa Kỳ các vị biết đánh bia mà, gom bi lại ở Á Châu. Và lúc đó thì khổ cho Trung Cộng. Nên là Trung Cộng đang nuôi dưỡng Nga, thúc đẩy chiến tranh Trung Đông là để mục tiêu là trói buộc Mỹ ở những thế kẹt, và Mỹ phải bị chi phối lực lượng. Mỹ không còn đủ lực lượng để đối phó với Trung Cộng ở Biển Đông khi âm mưu Trung Cộng, đặc biệt là vấn đề của Đài Loan. Đây không phải là Nguyên nói, đây là lời cáo buộc của cả thế giới nói cái điều đó dành cho Trung Cộng, đặc biệt là trong cái chuyến đi của ông Vương Nghị ở tại châu Âu. Thì ngày hôm nay Trung Cộng nổ lắm. Trung Cộng chuyện đó không có. Tất cả điều đó là điều những cái âm mưu thù địch, ghét, kỳ thị chủng tộc đang ngăn chặn sự phát triển của chúng tôi. Chúng tôi lúc nào cũng đứng trung lập. Mà tôi nói một điều nha, tôi nói cho các anh chị nghe biết một điều, nếu thực tế chúng tôi giúp đỡ Nga thì Ukraine đã bại từ lâu rồi. Wow, ông Vương Nghị ông khẳng định cái điều đó. Ông khẳng định nếu thực tế chúng tôi giúp đỡ Nga thì Ukraine đã bại từ lâu rồi. Cái câu nói này có nghĩa là gì các thứ vậy? Nguyên Trung Nguyên mạng Pháp khai thác cái câu nói này có nghĩa là gì? Có nghĩa là thực tế các Mỹ chẳng là gì hết. Vì trong những ngày đầu cuộc chiến với chính quyền Joe Biden, Ukraine nó được sự giúp đỡ đến từ Hoa Kỳ khá nhiều, bằng nhiều phương tiện khí tài quân sự. Mà cái sự giúp đỡ của Mỹ nó chỉ giúp đỡ cho Ukraine cầm cự mà thôi, mà không chiến thắng. Còn nếu mà Tàu giúp đỡ Nga là đánh từ lâu rồi, có nghĩa là gì? Tàu mạnh hơn Mỹ. Trời ơi, tôi mà giúp đỡ Nga là Nga thắng từ lâu rồi. Thì đây là phía bên Trung Cộng, đặc biệt là qua bài phát biểu của ông Vương Nghị. Wow, Nguyên ở đây nó che gió nhưng mà nó bị mưa cái nó tạt vô. Qua bài phát biểu của ông Vương Nghị, các quý vị, thì đã chứng minh rằng là Tàu Cộng cho rằng họ mạnh hơn Mỹ. Họ mạnh hơn Mỹ. Nếu họ nhúng tay trong cuộc chiến tranh này là họ đã chấm dứt cuộc chiến tranh này rồi. Tại vì họ không muốn nhúng tay thôi. Họ muốn đứng ở một vị thế trung lập, và những lời cáo buộc của phương Tây dành cho họ đều là những lời cáo buộc phi lý.